Dây cha bà con và thánh thần. Lạy cha chúng con ở trên trời, chúng con nguyện danh cha ca sáng, nước cha trị đến, ý cha thể hiện dưới đất cũng như trên trời. Xin cha cho chúng con hôm nay lương thực hàng ngày, và tha lỡ chúng con như chúng con cũng tha kẻ có lỡ chúng con. Xin chớ để chúng con xa trước cám dỗ, nhưng cứu chúng con cho khỏi sự dữ. Amen. Nhân danh cha và con và